Rồi, hello anh em, chào buổi tối anh em. Chào mừng tất cả anh em đến với kênh Thịnh Zippo của em nha. Hôm nay là ngày 13 tháng 4. Em lên ít hàng new full box và hàng live new La Mã cho anh em chơi nha. Rồi, cách thức giao dịch cũng vẫn là chuyện khoan đủ bao ship nha anh em. Cọc là cọc giúp em 100.000 điển hàng nha. Khung giờ đăng YouTube của em là tầm 7 giờ 30 hàng ngày nha anh em nha. Hôm qua em hơi đuối mình tí, hơi bệnh tí nên là không có ra video cho anh em xem được. Hôm nay em gán em bò em lết lên chia lửa với anh em. Rồi em xin vô vấn đề luôn nha, vô giới thiệu sản phẩm luôn. Rồi em đi vào mã số 1. Mã số 1 bây giờ mình em lên đề số trước ha, lên hàng mồi thuốc trước cho anh em. Mẫu số 1 cái đèn dính dơ này nè mày. Dính dơ tí em lấy xăng em lau ra nha. Tí em lấy xăng em lau ra. Đó. Cái này 216 anh em. Âm cũng khá ok. Rồi, vỏ cục trùng 216 nha. Vỏ cục trùng 216, bánh bán. Rồi bánh em thay mới nha anh em. Bánh em thay mới rồi. Bánh em thay mới. Hai 16. Tình trạng nói chung là có cắn xương xương nha. Đó, đây. Có cắn xương xương. Rồi giao lưu anh em mẫu số 1. Mẫu số 1 2016. Ba trăm anh em nha, 300.000 chuyện phản đủ bao ship luôn nha anh em nha. Đã đầu video em quên giới thiệu mấy cái ga đá để em giới thiệu luôn nha, em xin nhắc cái lô này ra em giới thiệu ga đá luôn. Ga đá em có ít con ga đá bán luôn nguyên lô cho anh em về anh em làm gì cũng được. Hàng về sao em bán vậy nha anh em nha. Đó, một con nè. Còn một con. Hàng này hàng về sao em bán vậy nha anh em nha. Này bơm ga chỗ này anh em ơi, này bơm ga để lâu quá, hàng này tháng trời mới về tới Việt Nam tại vì nó hết ga. Đó, bơm ga chỗ này nha, này xài ga nha anh em nha. Số 2 nè, chưa lau chùi luôn còn dơ quá. Nhãn hiệu gì đây? 2 cây nha. Rồi cây tiếp theo, đa số là hết ga cho anh em, hết ga rồi. Đây bơm ga chỗ này luôn. Đó, 3 cây. Này còn ga nè. Đó, 4 cây.
Đây bật đèn. 5 cây. Ồ, bắt quái ha, bắt quái 5 cây, bắt quái bơm ga dưới luôn nha anh em nha, bơm ga dưới luôn. Rồi 5 cây, có cây này bơm ga dưới luôn. Này dính keo nha anh em, dính keo, dính keo á, chùi ra giống như ở ngoài này vậy nè, giống như trên đây vậy nè, này dính keo. Đó, bơm ga dưới luôn. 6 cây. Tiếp. Bảy cây. Rồi, thấy cái này là gì đây? Hết ga cho anh em. China. Đó. 8 cây. Rồi, tới cá heo. Ồ, đây còn. Rồi bơm ga ở đây luôn ha anh em ha. Chín cây. Rồi tiếp tục. Này dặn sao đây? Đỏ nha anh em nha, đỏ nha. Cái này quơ là nó đỏ nha anh em. Gì là không đỏ nè, quơ nè. Hết điện rồi anh em ơi, hết điện rồi. Này sạc điện chỗ đây nha anh em nha. Cái này là dùng để sạc điện, cái cắm chuông sạc vô sạc thôi. Để lâu quá hết điện rồi. Nó đỏ đó anh em, nó hết điện thôi. Đó. 10 cây. Còn nữa. Rồi. Cái này với bô giả nha anh em, với bô pha ke nha. Gục 208. Cái du đá 11 cây. Cây này hôm khách chốt mà khách không lấy nè, anh em về lấy tháo em mà làm lấy dán vô cái zip là ok luôn. Này xương cũng trăm mấy rồi, riêng cái này thôi nha, cái này thôi cũng trăm mấy rồi. Chưa tiện kể cái quẹt, cái này cũng đây còn gà. Này cũng bơm ga luôn nha anh em nha, bơm ga dưới luôn. Rồi tổng là 12 cây nha anh em nha, tổng cộng 12 cây nãy giờ á, 12 cây. Rồi 250.000 nha em, 250.000 chịu phải đủ bao ship luôn. 250. Hết cái lô luôn nha anh em. Quá rẻ luôn. Tính ra về lấy cái emblem hình cái nón cũng hết trăm mấy rồi, còn trăm mấy cây. Còn trăm mấy là đóng là quá ok luôn anh em. Rồi tiếp tục lên mẫu số 2 nha. Mẫu số 2 em có cái này. Một cây Zippo sản xuất 503. 03 bánh bán nha anh em nha. 03 bánh bán. Rồi vỏ cục trùng 03 nha. Vỏ cục trùng 03 G3 A3 G3. Cái này thì nó không có âm nha anh em nha. Nó bị cái em lem trên nắp rồi, nó không có âm nha. Cầm nặng tay giống ga moi vậy đó anh em. Đó. 03 nha anh em. Cái này bự quá em để vô cái bọc nhỏ không có được.
Mẫu số 2. Ba trăm nha anh em, 300. Rồi tiếp theo là mẫu số 3 nha. Số 3. Mẫu số 3 em có cây này. Rơm bóng hai anh em nha, rơm bóng. Sản xuất năm 98. Âm hay. Rồi bánh xe đã thay nha anh em nha. Bánh xe đã thay rồi. Rồi vỏ cục trùng 598 luôn nha anh em nha. Vỏ cục trùng 598. Âm chuông nha anh em. Âm chuông. Chỗ này tí em chùi lại. Đến giờ. Mẫu số 3. Để em lấy cái bọc này ra. Em để em tí. Mẫu số 3. Rồi mẫu số 3 Zalo cho anh em 500 nha anh em nha. 500.000. 1998. Âm hay. Năm trăm nha anh em nha. Rồi mẫu số 4. Mẫu số 4 em có cây này. Rơm phải xước nha anh em, rơm bóng nha anh em nha. Rơm bóng nó bị dơ. Sản xuất năm 98. Bánh xe bán. Rồi gục 99 nha anh em nha. Gục 99, vỏ 98. Bánh xe bán. Lời lối cứng cáp. Âm hay. Rồi mẫu số 4. 1 2 3 4 1 9 9 8. Rồi 500 đây nha anh em nha. 500. Hơi chá ta. Hơi chá quá. Rồi mẫu số 5 nha anh em. Mẫu số 5 em có cây cây này gọi là cây Audi. Audi là một hãng xe đó nha anh em nha, hãng xe. Bà lách xả ở dưới đít nó có hơi bị dầm. 198 mấy em quên mất tiêu nữa rồi, 82 hay sao á. Đó. Cái này là cây mồi thuốc thôi. Rất xả. Được cái âm đó nè anh em. Rồi. Cái này gột 2 mặt chữ. Gột 2 mặt chữ nha anh em nha.
2 mặt chữ. Rồi cái này mẫu số bài đất xả nha anh em, không phải bài đất tin đâu nha. Mẫu số 5 nha. Mẫu số 5. Em ghi 8S đại đi. Mẫu số 5. Như bán cái ruột tặng ở vỏ. Rồi mẫu số 5 nha anh em, mẫu số 5 630.000. Đó, do nó bị cắn ở dưới này nên là trừ tiền ra anh em. 630 mẫu số 5 được cái âm chuông. Con này là hay nhất trong lô á. Rồi mẫu số 6 nha anh em. Mẫu số 6 tiếp theo em lên cây để em coi cây nào trước ta. Cây này đi. Mẫu số 6 em có cây này. Theo em thấy là sản xuất năm 98 nha anh em nha. Cốt đồng nha, cốt đồng chứ không phải cốt brass nha. Cốt đồng chứ không phải cốt chrome nha. Tình trạng dạng như là nó là lướt lửa nha anh em nha, lướt lửa. Chưa thông đá nha anh em nha. Lướt lửa chưa thông đá. Sản xuất năm 99. Guộc vỏ 98 guộc 99 nha anh em nha. Gõ 98 buộc 99, tình trạng rất là mới luôn. Nó cốt brass nha anh em nha, cốt brass. Chủ đề về một chú gì, chú hề gì nè, nó rất là đẹp luôn. Cái này vô tối nó dạ màu rồi anh em. Nó anh em thấy không, vô tối nó dạ màu kìa, dạ quang anh em. Tình trạng là đẹp luôn, không cắn không móp nha anh em nha. Dép này xài lướt nha anh em nha. Đó. Rồi. Ê. Mẫu số 6. Mẫu số 6. Sáu 650 nha anh em nha, 650 cái này, 650 đem ghi gõ lại. 650 1998 nha anh em nha. Mẫu số 6 650. Mẫu số 7 em có 2 mã. Thôi mã số 7 mẫu số 8 đi. Cái này á, thì tình trạng là live new nha anh em, nó chưa qua lửa đâu. Đó. 91 nha anh em. Không thấy luôn, dày quá không thấy luôn. Dụ theo gột cho anh em nha, 91. Rồi cái này 91 này, cốt brass nha anh em nha, cốt brass xả ra là brass zin nha. Một cây đồng zin, tình trạng là live new luôn. Đó, tình trạng live new luôn. Đồng zin live new nha anh em nha. Chung là anh em chơi chán anh em xả ra là ra brass zin. Đó. Cái này tài liêu. Mẫu số 7.
số 7 dạng light new nha. Em để em tí. 650 anh em, 650. Còn mẫu số 8 cũng y vậy luôn, mẫu số 8 cũng cây cũng y vậy luôn. Cây này thì tình trạng là nó là new luôn á, cho là new luôn đi ha, dễ xử. Rồi nó đi một cặp luôn anh em ơi, 91, nó đi một cặp luôn 91. Đây em thấy chữ V nè, nhìn sơn dày quá, sơn dày quá nên nó không thấy được. Đó, hai cây y gan nhau nha anh em nha, hai cây y gan nhau luôn, cũng cốt và đắp luôn. Rồi cây này cũng 650 luôn nha anh em nha, cây này cũng 650 luôn. Số 8 650. nha, mẫu số 8 nha anh em. Rồi tiếp theo lên mẫu số 9. Mẫu số 9 em có cây này. Dính gì trời. Ồ, cái này gì là nó không phải là new rồi. Tức gì cái này qua sử dụng luôn. Rồi em báo tình trạng qua sử dụng nha anh em nha, báo tình trạng qua sử dụng nha. Đó, nhìn thấy gì thấy tự tưởng new. Coi không kỹ, đăng Zalo new mà giờ lên YouTube bán qua sử dụng thì quá. Rồi một cây qua sử dụng đẹp nha anh em nha, qua sử dụng đẹp luôn á. Đây nó dính cái gì á, để em lau ra ha. Guộc là guộc mờ dây đoạn nha anh em nha, guộc mờ dây đoạn, cái đít là 93. Đây 93 nha anh em nha, 93 zin hãng nha anh em nha, zin hãng. Đó, một dòng để bàn. Mẫu số 8, mẫu số 9. Mẫu số 9 là $1.1 triệu nha anh em nha, 1.1 triệu. Mẫu số 9. Rồi mẫu số 10 anh em ơi. Mẫu số 10 em có cây này. New full box anh em. New full box của là Zippo. Cái này đẹp luôn anh em ơi. 95. New nha anh em nha. New nguyên bụi nha. Rồi 95 chuẩn nha anh em nha, hàng new nha, nguyên bụi luôn. Rồi hàng new em không mua tải nhiều nha anh em nha, nó new rồi. Chủ đề Zippo nha anh em nha, râm bóng HP, tình trạng lại em không thấy shooter luôn á, nó bóng như gương nha.
New full box cho anh em nha, 850. Cây new full box mẫu số 10. Rồi tiếp tục lên mẫu 11. 11 em có cây new full box luôn. Đó, để em làm cái hình bìa cái. Rồi, ok anh em. Cái này thì khắc Amon đổ sơn, chủ đề Zippo. Cái này giá trị cao hơn nha anh em nha, 90. Tình trạng new luôn nha anh em nha. Rồi gục 89 luôn, chết luôn thì chết. Đó, gục 8S thì nó giá trị hơn gục 9S nha anh em nha. Chủ đề Zippo khắc màu đổ sơn nha anh em nha, khắc màu đổ sơn. Này dính keo nè, đó, giúp cái là đẹp luôn. Rồi, cây cuối cùng nha anh em. Cuối cùng dây lưu với anh em 1,1 triệu nha, new full box. Đẹp lắm anh em, cái này ở ngoài đẹp lắm. USA Army nè, quân sự nữa hay gì đây. American ha, American là gì em không biết luôn nha. Gì? American là nước Mỹ. Folder Lee of July nè, em không biết nha, anh em tự dịch nha. Rồi 1,1 triệu nha anh em, 1,1 triệu. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Mà anh em thấy hay, thấy mến em cho em xin một lượt đăng ký kênh và một lượt like nha anh em. Em cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem video vui vẻ và có một buổi tối an lành nha anh em. Bye bye anh em.